Triệu Lệ Dĩnh quả thực là một nữ doanh nhân vừa xinh đẹp vừa tài năng. Triệu Lệ Dĩnh quả thực là một người phụ nữ vừa đẹp vừa tài, câu chuyện của cô ấy truyền cảm hứng và đầy động lực. Cô bắt đầu là một cô gái nông thôn bình thường, với tài năng và sự nỗ lực không ngừng, cô dần nổi lên trong ngành giải trí. Cô không chỉ có ngoại hình nổi bật, mà còn có kỹ năng diễn xuất vững chắc và tinh thần cải thiện liên tục. Cô nổi bật trong các cuộc thi sắc đẹp, tham gia nhiều quảng cáo và cuối cùng trở thành một ngôi sao được mong đợi cao. Thành công của Triệu Lệ Dĩnh không phải ngẫu nhiên. Cô đã chứng minh bằng hành động của mình rằng cái công sức bỏ ra sẽ được đền đáp. Cô rất nghiêm túc với mọi vai diễn, không ngừng mài dũa kỹ năng diễn xuất và nỗ lực để mang đến cho khán giả màn trình diễn tốt nhất. Sự tận tụy và chuyên nghiệp của cô đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ những người trong ngành. Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta biết rằng bất kể xuất thân của bạn như thế nào, chỉ cần bạn có ước mơ, tài năng và nỗ lực, bạn sẽ có thể nhận ra giá trị cuộc sống của mình. Cô đã truyền cảm hứng cho vô số người bằng kinh nghiệm của mình và đã trở thành hình mẫu trong tâm trí của nhiều người. Vai diễn mới của Triệu Lệ Dĩnh được tiết lộ. Giáo viên Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, tài năng của cô ấy tuyệt vời đến mức nào? Nhân vật mới Céline của Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ truyền thống. Và phong cách tóc ngắn gọn gàng cùng mái tóc xoăn tuyệt đẹp của cô đã gây ra nhiều cuộc tranh luận sôi nổi. Bi Rang, một giáo viên tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, đã ca ngợi lòng dũng cảm và tinh thần phản biện của anh. Những câu thoại mạnh mẽ của anh trong cảnh tòa án, tôi không quan tâm anh nghĩ gì về tôi, đã trở thành câu nói vàng được khán giả nhắc đi nhắc lại nhiều lần, rằng phần thứ hai sẽ còn thú vị hơn nữa và người hâm mộ đang rất mong chờ phần này. Vai diễn mới Céline của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành tâm điểm chú ý. Cô giáo Bi Rang của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh thẳng thắn nói. Lòng dũng cảm và sự sắc sảo của cô ấy không thể che giấu được. Vào cuối tháng 6, studio của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ tung ra một loạt video mới. Nhân vật chính trong đó là nữ biên kịch Céline, đến từ Trung Hoa Dân Quốc. Dòng chú thích đừng bỏ cuộc. Đừng để chúng thành công, giống như cơn giông bão giữa trưa hè. Trực tiếp thổi bùng cảm xúc của cư dân mạng. Phải nói là poster quảng cáo lần này khá thú vị. Dưới cây bút khổng lồ là một con đường trải nhựa đến tận chân, cô Céline đứng ở đó. Như thể cô có thể bước vào cơn bão tiếp theo bất cứ lúc nào. Còn một người nữa, một vẻ mặt hai mặt, một người với và người kia với mái tóc dài và nghiêm trang sẵn sàng xuất hiện. Nghệ sĩ đã chú ý đầy đủ đến các chi tiết trong tác phẩm này và bạn bè tôi đã chụp ảnh màn hình và sử dụng làm ảnh đại diện. Có câu nói. Sau khi xem hai bức ảnh này, tôi muốn học cách viết tiểu thuyết. Kênh phim CCTV đã mời giáo viên Học viện Điện ảnh Bắc Kinh Bi Rang đến để bình luận về Céline do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai. Trong video, anh ấy nói khá thẳng thắn, nhân vật này quá tiên phong. Cô ấy luôn để tóc xoăn và trang phục cầu kỳ khi ra ngoài, thể hiện vẻ đẹp nữ tính truyền thống đến mức cực đoan. Nhưng khi ở một mình, cô ấy hoàn toàn cởi bỏ lớp ngụy trang và thể hiện vẻ đẹp tự nhiên của mình với mái tóc ngắn và vẻ ngoài bảnh bao. Ông cũng nhấn mạnh, cô ấy có một lòng dũng cảm và tinh thần phản biện. Cư dân mạng cũng không hề nhàn, mẹ tôi thậm chí còn khen ngợi khí chất tiến bộ của Triệu Lệ Dĩnh. Một người khác nói đùa. Hóa ra hai khuôn mặt không phải là từ ngữ miệt thị. Sau khi nhìn thấy, tôi chỉ thấy cô ấy đẹp trai thôi. Có sự tương phản ở khắp mọi nơi, cả trên và ngoài sân khấu. Ví dụ, trong ánh sáng mờ ảo của bộ phim, Céline với mái tóc ngắn đang hút thuốc, móng tay đỏ và viết nhanh lên giấy. Cảnh tượng này ngay lập tức gợi cho mọi người nhớ đến những đêm ở Thượng Hải cổ kính. Khi mọi con phố, ngõ hẻm đều tràn ngập những câu chuyện. Một người hâm mộ đã nói rất đúng, mặc dù cô ấy ăn mặc rất thanh lịch, nhưng cô ấy quyến rũ nhất là khi làm việc nghiêm túc. Khi xem diễn biến cốt truyện, cảnh tòa án thực sự rất ấn tượng, những câu thoại gốc mang hương vị của Trung Hoa Dân Quốc, và chúng nghe có vẻ vang và mạnh mẽ. Như không nói nên lời sau khi bị chỉ trích.
Tôi không quan tâm anh nghĩ gì về tôi. Câu này đã được nhiều người xem lặp lại nhiều lần. Đạo diễn Peter Chan cũng chia sẻ về hậu trường. Anh tiết lộ rằng trong quá trình quay phim, cả hai nhân vật đều được yêu cầu hút thuốc, nhưng cảm giác trên màn hình lại hoàn toàn khác nhau. Vấn đề không phải là thay đổi mũ, mà là cách diễn viên vào đúng trạng thái. Tôi chưa dạy cô ấy cách diễn xuất, nhưng tôi biết là đúng khi tôi thấy hiệu ứng. Đạo diễn cũng tiết lộ rằng phần thứ hai sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Ngay sau khi thông tin này được đưa ra, nhiều người hâm mộ đã đặt chỗ trước. Sau khi đoạn phim hậu trường được lan truyền, nó càng khẳng định thêm ấn tượng của mọi người về sự chuyên nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Trong một bức ảnh chụp trên phim trường, cô cúi đầu nghiên cứu kịch bản, trông tập trung hơn bất kỳ ai khác. Việc quay quảng cáo sĩ quan Judy và bí ẩn ngõ Gia Nguyên diễn ra cùng thời điểm nên có người nói đùa. Chắc hẳn cô bé thấy sĩ quan Thỏ và nhà văn Tiên Phong xuất hiện trong cùng một khung hình phải khó khăn lắm. Ốp lưng điện thoại cũng là một điểm nhấn. Một số cư dân mạng tinh mắt đã phát hiện ra rằng đó vẫn là hình ảnh của Judy, và phần bình luận tràn ngập những bình luận như dễ thương và ngầu trong một thời gian. Nhiều người hâm mộ than thở. Một người thì dễ thương, còn người kia thì có thể lật đổ cả cái bàn. Phạm vi vai diễn của họ rộng đến mức đáng ngưỡng mộ. Nhìn lại mức độ nổi tiếng của bộ phim. Dù là buổi ra mắt hay buổi chiếu giới thiệu, các đánh giá về cô Celine về cơ bản đều là tích cực. Một cô gái chia sẻ. Cuối cùng tôi cũng thấy rằng các nhân vật nữ trên màn ảnh không nhất thiết phải dịu dàng và bao dung mọi lúc, mà có thể. Một cậu bé bình luận. Sự tàn nhẫn này chính là cuộc sống thực. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh trong năm qua gần như không dừng lại, liên tiếp ra mắt nhiều tác phẩm. Hiện tại chỉ còn The City Builder được phát sóng. Điều này khiến nhiều người hâm mộ phim truyền hình bắt đầu đếm ngược từng ngày để chờ tin tức cập nhật. Tôi hy vọng anh ấy sớm gia nhập nhóm để những người hâm mộ lâu năm như chúng tôi có điều gì đó để suy nghĩ. Về hướng đi trong tương lai. Một số khán giả đã gửi tin nhắn riêng suy đoán liệu công ty có tiếp tục thực hiện những bộ phim cổ trang về mưu đồ chính trị hay không. Suy cho cùng, mỗi lần tôi thử một kiểu mới, nó luôn mang lại sự bất ngờ. Nhưng giờ đây có vẻ như bất kể chủ đề là gì, miễn là nhân vật có hình khối, có cạnh và góc thì cô đều phù hợp để thể hiện. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng kết thúc. Nữ thần phản công mở ra chương mới của sự độc lập. Khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, chắc hẳn mọi người đều biết đến cô ấy. Là một nữ diễn viên hàng đầu. Chúng ta bị cuốn hút bởi nhiều bộ phim truyền hình mà cô tham gia. Tuy nhiên, bạn biết bao nhiêu về Phùng Thiệu Phong, người chồng cũ của cô, người mà cô có mối quan hệ yêu ghét lúc cao lúc thấp. Nhớ lại mối tình nghĩa của người mới lớn đầy rẫy tin đồn buồn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, quả thực rất kịch tính. Ban đầu, hai người nảy sinh tình cảm trên phim trường. Có những hành động thân mật ở nơi riêng tư, sau đó công khai yêu nhau và kết hôn. Chuỗi sự kiện này thực sự gây chấn động. Không lâu sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai và sinh con. Trở thành một người vợ, người mẹ. Mọi người bên ngoài ban đầu nghĩ rằng mối quan hệ của nhưng họ không ngờ rằng cuộc sống hôn nhân của họ lại sóng gió đến vậy. Số phận của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong quen biết nhau từ năm 2016. Năm đó, họ đóng chung trong bộ phim Chị Em Tô Ngộ 03, nữ hiệp. Trong quá trình quay phim, đoàn làm phim phát hiện hai người có mối quan hệ rất thân thiết, thường xuyên nắm tay nhau, vai kề vai. Thể hiện tình cảm nồng nhiệt. Phùng Thiệu Phong đôi khi tròn tay qua vai Triệu Lệ Dĩnh, giống như một đôi tình nhân trẻ đang yêu nhau. Vào thời điểm đó, căng đan giữa hai người đã lan truyền trên mạng, nhiều người còn treo chọc Triệu Lệ Dĩnh, có anh chàng tuyệt vời này làm chỗ dựa, sự nghiệp của cô chắc chắn sẽ thăng tiến nhanh hơn. Ai có thể ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh không những không coi Phùng Thiệu Phong là chỗ dựa mà ngược lại còn đứng trên bục cao hơn mình. Cả Trung Quốc đại lục và Hồng Kông, và Triệu Lệ Dĩnh trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm,
từ một nữ diễn viên trẻ trở thành nữ diễn viên hàng đầu. Mặc dù Phùng Thiệu Phong là diễn viên chính nhưng khán giả lại chú ý nhiều hơn đến Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ có thể đứng từ xa nhìn. Tôi nghĩ anh ấy hẳn phải vô cùng ghen tị với sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh vào thời điểm đó. Năm 2017, cả hai lại hợp tác trong bộ phim truyền hình Ệ Minh Lan truyện. Bộ phim không chỉ gây được tiếng vang mà còn đạt được tỷ suất người xem rất cao, giúp độ nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh tăng vọt trở lại. Phùng Thiệu Phong vẫn đóng vai phụ trong phim. Trong quá trình hợp tác, Phùng Thiệu Phong bất ngờ tuyên bố họ đã kết hôn. Tin tức này làm mọi người đều sửng sốt. Chúng tôi không ngờ rằng cặp đôi cũ này đã bước vào hôn trường mà chúng tôi không hề hay biết. Đằng sau cuộc hôn nhân ngọn lửa tranh giành quyền kế. Khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn, không có ai quá bất ngờ. Dù sao thì trước đó, tin đồn về hai người họ đã được lan truyền rộng rãi rồi. Thậm chí có người còn suy đoán Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với Phùng Thiệu Phong là vì cô đang mang thai, sau đó có vẻ như điều này đã được xác nhận. Ngay sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh một cô con gái xinh đẹp. Là một người mẹ mới, bà đáng lẽ phải được tận hưởng cuộc sống hạnh phúc bên những đứa cháu của mình. Tuy nhiên, mâu thuẫn giữa Triệu Lệ Dĩnh và nhà họ Phùng đã lộ rõ vào thời điểm này. Vào thời điểm đó, một người trong cuộc tiết lộ rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong không mấy thân thiện với Triệu Lệ Dĩnh. Thường xuyên chỉ trích cô và gần như coi con dâu như không khí. Điều này khiến Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy rất tổn thương và ủy khuất. Điều nực cười hơn nữa là Phùng Thiệu Phong lại nhắm mắt anh là Triệu Lệ Dĩnh bị mẹ ruột bắt nạt. Cậu ấy thực sự là một cậu bé cưng của mẹ. Ngay cả một anh hùng cũng không thể cưỡng lại tình yêu của một người phụ nữ xinh đẹp. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở một vùng nông thôn phía Bắc, có lẽ không bao giờ ngờ rằng mình sẽ phải đối mặt với hoàn cảnh khó xử như vậy sau khi được gả vào một gia đình giàu có. Trong mắt người ngoài, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ là người may mắn khi cả sự nghiệp lẫn tình yêu đều thành công. Tuy nhiên, ai có thể ngờ rằng cô ấy đang phải chịu đựng nỗi đau khủng khiếp trong tim. Như câu nói, đừng đánh giá một cuốn sách qua trang bìa của nó. Xem ra cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh quả thực không được mỹ mãn. Tuy nhiên, chính vì áp lực và đau đớn này mà Triệu Lệ Dĩnh đã chia tay Phùng Thiệu Phong vào năm 2019. Khi đó, tin tức ly hôn của họ đã gây chấn động. Đám đông ngạc nhiên hơn cả vụ ly hôn là tốc độ ly hôn nhanh chóng của cặp đôi nổi tiếng này. Giống như mặt trời mọc từ hướng Tây, và toàn bộ ngành giải trí đều sửng sốt. Cuộc sống sau khi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh có vẻ thoải mái hơn nhiều sau khi chia tay. Trong vài năm tiếp theo, cô đóng vai chính trong nhiều bộ phim truyền hình nổi tiếng. Dù là phim cổ trang hay phim hiện đại, cô đều thể hiện nhiều diện mạo đa dạng và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời. Ngược lại, sau khi Phùng Thiệu Phong ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp điện ảnh và truyền hình của anh rơi vào tình trạng trì trệ và xuống dốc. Không chỉ vậy, anh còn bắt đầu buông thả bản thân ngay sau khi ly hôn, với phong cách thoải mái, phóng khoáng. Khiến người ta có cảm giác anh là một tay cờ bạc gầy gò, hoàn toàn khác với hình ảnh chàng trai trẻ lịch thiệp trước khi kết hôn. Điều này cũng gián tiếp chứng minh một sự thật họ Phùng, những lời chỉ trích và buộc tội cô đều mang tính vu khống và định kiến đến vậy. Rõ ràng là ai đang nổi tiếng hơn. Phùng Thiệu Phong không hề bị trầm cảm sau khi ly hôn. Sau một thời gian, anh ấy lại chuẩn bị sẵn sàng để tạo dựng tên tuổi cho mình một lần nữa. Tuy nhiên, liệu anh có thể trở nên nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh hay không vẫn còn là ẩn số. Xét cho cùng, thực sự có một khoảng cách nhất định giữa hai bên về sức mạnh cơ bản và khả năng cá nhân. Nói về xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy chắc chắn là đại diện tiêu biểu cho trường hợp đi lên từ dưới đáy trong ngành giải trí. Bà sinh ra trong một gia đình nông thôn nghèo ở Hà Bắc. Từ nhỏ, anh đã theo cha mẹ làm việc quần quật trên đồng ruộng, kiếm sống bằng đôi bàn tay cần cù của mình. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh không được học hành nhiều nhưng cô lại có tinh thần tự hoạt. Tình cờ cô bước vào ngành giải trí thông qua một chương trình tìm kiếm tài năng trực tuyến và kể từ đó,
cô đã liên tục thành công. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực hết mình. Từ một tân binh vô danh trở thành ngôi sao lớn được mọi người chú ý, bằng nỗ lực của bản thân, bà đã nâng đỡ vinh quang cho cả gia tộc. Ngày nay, cô đã trở thành nữ diễn viên được nhiều đạo diễn lớn ưa chuộng và đã khẳng định vị thế là nữ hoàng rating của phim điện ảnh và truyền hình. Gia tộc họ Phùng là một gia tộc quan lại danh giá qua nhiều thế hệ và có sức ảnh hưởng cực lớn trong số những gia tộc danh giá ở Thượng Hải. Từ nhỏ, anh đã là hoàng tử bé hi của một gia đình giàu có. Không phải lo lắng về cơm ăn áo mặc, không bao giờ phải lo lắng về cuộc sống hàng ngày. Có vẻ như anh chưa bao giờ gặp phải bất kỳ khó khăn hay gian khổ nào trong suốt quá trình trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi hoàng, ngoài sự khác biệt về giai cấp, lý do chính là hai người có sự khác biệt rất lớn về thái độ và mục tiêu nghề nghiệp. Khi tin tức về cuộc ly hôn của cặp đôi này được đưa ra, nó ngay lập tức gây ra một làn sóng phẫn nộ. Một số người ngưỡng mộ sự dũng cảm và thông minh của Triệu Lệ Dĩnh. Những người khác lại cảm thấy tội nghiệp cho Phùng Thiệu Phong. Suy cho cùng, anh ta là một người tài năng xuất thân từ một gia đình giàu có, mặc dù anh ta có vẻ ngoài bình thường. Mọi người đang bàn tán về tương lai phát triển của Phùng Thiệu Phong. Một số nhà phân tích tin rằng anh ấy có thể phải đối mặt với những thách thức rất lớn trong việc tiếp tục phát triển sự nghiệp vì nguồn tài chính và nền tảng không còn là lợi thế của anh ấy nữa. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ thoải mái hơn sau khi ly hôn, thể hiện nguồn năng lượng dồi dào. Cô đã nhận được nhiều vai diễn liên tiếp, mỗi vai đều mang lại sự mới mẻ cho khán giả. Xem ra ly hôn thực sự là cú hích tinh thần cho Triệu Lệ Dĩnh. Vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được coi là trường hợp kinh điển của cuộc chiến giành quyền kế vị, chắc chắn một lần nữa chứng minh quy luật sắt đá của ngành giải trí. Mục tiêu cuối cùng của người nổi tiếng là đỉnh cao sự nghiệp. Không chỉ là danh tiếng, tiền bạc hay quyền lực. Những ngôi sao có tham vọng và động lực thường có thể đạt được vị trí cao hơn. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, một y gái nhà quê, cô đã chinh phục toàn bộ làng giải trí bằng sự cần cù và mạnh mẽ của mình, thể hiện trọn vẹn hình ảnh một người phụ nữ mạnh mẽ. Về phần Phùng Thiệu Phong, triển vọng phát triển của anh vẫn chưa rõ ràng, có lẽ phải dựa vào chính sự nỗ lực của mình. Có lẽ một ngày nào đó trong tương lai, Triệu Lệ Dĩnh sẽ gặp được một người bạn đời hợp với tâm hồn mình và cùng hoàng tử quyến rũ của mình bắt đối với Phùng Thiệu Phong. Anh cũng nên thành tâm hy vọng có thể gặp lại một mỹ nhân như con gái nhà họ Phùng đã lớn. Cuộc hôn nhân của anh và Triệu Lệ Dĩnh diễn ra một cách bất ngờ. Và việc ly hôn của họ hiện tại cũng là điều bất ngờ. Đối với cặp đôi từng yêu nhau say đắm như Triệu Tiểu Yến, có lẽ số phận đã định sẵn họ sẽ phải trải qua một thời kỳ lang thang. Nhưng những năm tháng đã qua của họ cuối cùng sẽ để lại dấu ấn sâu sắc trong ngành giải trí. Cuối cùng, máy quay cũng chụp được hình ảnh lưng của người đang đứng trong căn phòng tối. Hình dáng nhỏ bé của anh gánh vác toàn bộ vở kịch. Bất kể có bao nhiêu cơn bão, chúng ta phải đấu tranh vì sự công bằng cho người khác. Có lẽ đây chính là ý nghĩa của việc trở thành một nhà văn tiên phong. Cuộc sống đôi khi cần một chút cảm giác mạnh mẽ này. Giống như khi bạn đang làm thêm giờ vào đêm cửa sổ. Có thể bạn không biết đó là ai, nhưng bạn sẽ cảm thấy thoải mái. Mùa hè năm nay, câu chuyện bí ẩn ngõ Gia Nguyên mới bắt đầu. Liệu chúng ta có gặp một Celine khác ở lượt tiếp theo không?